Bà Diên một hôm thứ ba, ngày mùng 3 tháng 6 2025. Ồ, cà phê đây. Hôm nay dẫn 19 khách Malaysia với một trưởng đoàn Malaysia đi Ba Na. Đoàn đi 6 ngày, từ 31 tháng 5 đến ngày mùng 5 tháng 6 2025.